Hello các bạn, tiếp theo thì hôm nay Kinh Mẹo Hay xin chia sẻ một vài cái mẹo tính nhẩm mà các cô, các chị mua bán ở ngoài chợ vẫn hay sử dụng ha. Đó, ví dụ như cái cô mà vừa tính tiền vừa đập ráp rồi này kia đó. Đó, rất là đặc sắc, rất là hay và nhiều người cũng có khả năng như vậy. Thì nói chung cái mẹo thứ nhất đó là cái mẹo cộng dồn. Cái phép cộng dồn này là do luyện tập nhiều rồi nó quen cái mặt số, cho nên người ta nhảy số rất là nhanh, cộng rất là nhanh. Ví dụ mình có mấy cái phép tính, mấy con số 17.000 chẳng hạn, rồi 8.000 đó, rồi 4.500 đó, rồi 21.500, 21.500 nó vậy. Bây giờ phải cộng cái này. Người tự tin ta cứ cộng thẳng tới luôn. 17, 8, 25, 25 với 4, 29, 29, 5, 30. Cái 500 lẻ này cộng 500 lẻ này nó ra 30, 31, 51. Nhảy số luôn nó ra 51.000. Đó là một cách. Cách thứ hai là mấy cái tròn tròn tạm thời người ta bỏ qua, ta tính mấy cái lẻ này trước. Tính xong mấy cái lẻ cái là bắt đầu nhảy số luôn. Ví dụ 5 với 5 là 1, 1 với 21 là 22, 22 với 4 là 26, 26, 8, 34, 34 với 7, 41, 10, 51. Đó, người ta cộng dồn rất là nhanh gọn. Thì cách đó nó vẫn ra 51.000. Rồi, đó là một cái cách mà mấy các cô các chị hay tính. Và cái dãy số nó dài hơn nữa. Nó có thể mười mấy con số. Và khi cộng được tới cái số nào là ta vừa nhấn vừa giữ cái số đó. Đồng thời miệng thì vẫn tiếp tục cộng con số tiếp theo. Ví dụ đôi khi người ta nhấn vậy nè, 17, 8, 25, 25, 25, 25, 4, 29, 29, 29, 5, 29, 5. Với 5 là 30, 30, 31, 31, 51. Ta nhấn để cho nhớ cái số trước, giữ cái số trước lại. Cho nên chúng ta thấy là miệng đọc liên tục vậy. Nhưng mà thực ra thì trong bộ não nó phân chia hai hoạt động ra. Một cái hoạt động là luôn nhớ con số trước, con số đã được cộng dồn vào. Tại vì giữa chừng mà quên cái là mất hết, phải làm lại từ đầu. Đó, và một phần não phải nhập tiếp con số mới vô. Rồi cái phép cộng thứ hai mà các cô các chị cũng sử dụng khá nhiều, đó là phép cộng gộp. Tức là đối với những con số mà có thể gộp lại với nhau cho nó dễ nhớ, thì người ta gộp lại để cộng cho nó nhanh. Ví dụ có những con số như sau: 22.000, rồi 17.000, rồi 8.000, rồi 13.000, rồi 25.500, đúng không? Còn có thể có nhiều nữa. Đó, thì thoạt nhìn vô có thể áp dụng cái mẹo cộng gộp là nó nhanh ra kết quả hơn. Và đây là cái mẹo mà học sinh cũng được học rất là nhiều. Các em cũng được dạy để nhận diện các cái phép toán mà có thể cộng gộp được. Ví dụ trong 5 chữ số này chúng ta sẽ dễ dàng cộng gộp. 22 với 8 là 30, 17, 13, 30 nữa là 60, 60, 20 nữa là 80, 85.500. Vậy là ra luôn kết quả 85.500. Gộp cái này qua cái này được 30, gộp cái này xuống cái này 30, tự nhiên ra 60 ở đây nhẹ nhàng. Cộng thêm 20 này nữa ra 80, 85.500. Hoặc thì mấy cô là mấy chị mà bán là hàng ăn đồ này kia đó, nó cũng có những cái phép mà có thể dùng để tính tiền gộp được. Ví dụ nó có cái 5 dĩa mà loại dĩa
12.000 dĩa. Nó có cái 6 dĩa gì đó, ví dụ như nó cái loại là 8.000 dĩa đó. Rồi có cái loại 4 dĩa trên cái bàn á, mâm bàn á, có loại 4 dĩa loại 7.000, ví dụ vậy đó. Rồi thêm 4 cái ly nước chẳng hạn, 4 cái ly nước 15.000 ly, ví dụ vậy đó. Thì gặp cái này rất là nhiều. Thì do buôn bán quen, do buôn bán hàng ngày, quen cái giá, quen số lượng, cho nên là các cô tự động nhảy số này. Không có phải lúc mà tính tiền á thì không có phải 5 nhân 12 bằng bao nhiêu, mà cái nguyên cái cục này nè, 5 dĩa 12.000 nó hình thành luôn trong cái bộ nhớ của các cô. Đây là 60.000, bên đây tự động nó hình thành luôn là 48.000, 68, 48.000 luôn, không phải nhân lẻ ra nữa. Thì cái này do buôn bán lâu ngày, nhìn vô cái số lượng dĩa như vậy với cái giá như vậy là nó nhảy số luôn đó. Như vậy đây 60, đây 48 là 108 đó, đây 28.000 nữa là 128 nhân 8 là 136, 36 cộng ở đây là 60 nữa là 196 đó, ví dụ vậy là nó nhảy số luôn đó. Và muốn vậy, muốn cộng gộp mà đạt tới cái đẳng cấp là không phải nhân nữa, nhìn vào là nhảy số luôn đó, thì phải thao tác nhiều, thực hành nhiều. Cái phương pháp thứ ba đó là tính từng phần. Tính từng phần và cũng tính rất nhanh, tại vì giá cả quen rồi, buôn bán hàng ngày cứ tính liên tục, quen rồi, cho nên có khả năng tính rất nhanh. Ví dụ có một cái mặt hàng nào đó mà nó có cái giá là, ví dụ cái giá của nó 232.000 đồng dạ. Mà có người nào đó mua 5 kg chẳng hạn, rồi bây giờ tính tiền, tặng cho người ta trả tiền ta về thì các cô, cái phép tính của các cô không bao giờ tính nguyên cục. Bắt đầu tính từ cái nhỏ này nè, nó nhảy số rất là nhanh. 2.000 là 10.000, cái phần tiền nhỏ này nè 2.000 thôi, mà 5 kg là 10.000. 10.000 cộng cái này nè tới số 30.000 này nè, 30.000 mà nhân 5 lần là có 150. 3 5 15 nè, thì 30.000 5 kg nó ra 150. 150 như vậy cộng cái 10.000 nó là được 160 rồi đó. Và cái số lớn này nè 200.000 5 kg 1 triệu, như vậy là nó ra luôn 1.160.000, nhảy số ra luôn. Đây chúng ta thử phép tính này nha. Đây 232 3 số 0 nhân 5 kg đó, kết quả đây 1.160.000. Đó là tính xuôi, tính ngược, tính từ hàng đơn vị tới hàng triệu. Còn cách thứ hai, có nhiều người nó thuận, khoái tính số lớn trước. 232.000 kg, 5 kg 200.000 là được 1 triệu, vàng túi đó 1 triệu. 30.000 nhân 5 là 150, 2.000 nhân 5 là 10.000 nữa là 1.160.000 đó. 2 nhân 5 là 1 triệu, 3 nhân 5 150 là 1.150, 2.000 nhân 5 10.000 nữa tức là 1.160.000. Rồi còn một cái mẹo nữa, một cái mẹo ăn gian chút đỉnh cũng tính như vậy, nhưng mà ăn gian chút đỉnh khó nhớ quá là ăn gian luôn. Ăn gian chút xíu mà không có ảnh hưởng gì tới ai, lát trả lại cũng được, mà không trả cũng không sao, người ta cũng bắt bẻ gì đâu. Ví dụ như có một cái món hàng đó mà có cái số tiền nó khoảng là 457.000, ví dụ vậy, và ta mua 7 kg, rồi tính tiền cho người ta, trả người ta về đó. Thì bắt đầu tính như cách hồi nãy ha, tính từ phải qua trái nè, 77 49 coi như 50 đó. Cái này ăn gian của người ta ngàn, hay tính vậy cho nó dễ nhớ chứ không có gì hết á.
7749 coi như 50 để vậy luôn, tạm thời để vậy. 7 lần 5 350, 7 lần 5 350 cộng 50 coi như 400. Đó, mấy cô mấy chị là hay tính kiểu này, coi như 400. Và cuối cùng cái phép thứ ba là 4 lần 7 2,8 triệu, 3,2 triệu ra luôn như gió. Còn hồi nãy mượn 1.000, nếu trả chỗ 200.000 này nè, nó còn thành 199.000. Vậy là 3.199.000. Trả lại ngàn An Giang nãy, cái ngàn coi như 49 mà coi như 50 này nè. Đó, thì các cô hay có cái kiểu tính như vậy. 7749 coi như 50. Rồi bắt đầu cộng dài tới nó chẳng không. Lát trả lại ngàn cho người ta. Rồi mình thử kết quả phép tính này nha. 457 3 số 0 nhân 7 kg bằng đã 3.199.000. Đó, thì tiếp theo khán giả trên kênh có đề nghị là kênh Mèo Hay chỉ cái mẹo cho các cô các chị tính toán một số các cái phép tính buôn bán ngoài chợ rồi cho nó nhanh. Và cái ví dụ mà khán giả đưa ra thì nó còn đơn giản, hơn mấy cái ví dụ mà mình mới làm vừa rồi. Khán giả đưa ra ví dụ như cái số 1.6 phải nhận 85.000, tức ký 6 bao nhiêu tiền, ví dụ vậy. Thì cái này rõ ràng nó đơn giản ha. Ví dụ mình tính bên phải qua đi, thì trước hết mình sẽ thấy nè, 100 gram 8.500. Vậy 600 gram này là nhân với cái 500 này nè. Đó, tức là 6 nhân 500 đồng. Vì cái này là 100 gram mà, thì rõ ràng nó được có 3.000 à. Tính cái nhỏ trước, được 3.000. Rồi tiếp theo là 80.000, 600 gram này mà 80.000 ký nè, mà nó có 600 gram thôi, thì nó được 48.000. Cho nên là cái phép tính thứ hai dễ hình thành là bằng 48.000. Và như vậy thì cộng với 3.000 ở trên là cái 600 gram này được 51.000. 51.000. Và còn lại 1 ký 85.000. Này mình ghi nha, chứ còn thực ra các cô các chị là nhẩm rồi cộng vô luôn. Đó, 51 mà cộng 85 thì 51 với 5 là được 56. 56 cộng với 80 là ra 136. Tại mình ghi thấy nó loằng ngoằng nó lâu lắc. Còn các chị các cô tính 6 lần 5 30, tức là 3.000, 6 lần 8 48 là 51. 51 cộng 80 là ra 136. Không có ghi vòng như mình. Và nhờ nhẩm nhanh vậy đó thì nó mới không quên cái số đầu. Nó không quên số đầu. Nó nối đuôi nhau nó ra luôn. 6 lần 5 3.000, 6 lần 8 48 với 3 là 51, 51 cộng với 80 ra luôn 136. Còn lấn qua lấn lại cái là chậm cà giặt rồi ghi chép là nó quên. Đó. Đây là một cái bài khác cũng khán giả đề nghị, cũng là cũng đơn giản thế, 1.4 nhân 85.000. Đó, cái phép tính này rõ ràng là cách thứ nhất là cũng tính từng phần nhỏ bên trái qua, thì 4 lần 5 là có 2.000. 4 lần 5 là 2.000. Rồi tiếp theo là 4 lần 8 80.000 này, 8.000 này, 8.000 nhân 4. Tiếp theo là 4 nhân 8 bằng 32.000 cộng với 2.000 bằng 34.000. Rồi với 1 ký 85.000 cộng 85.000 vô. Đó, thì rõ ràng nó bằng 119.000. Đó, rất là đơn giản. Đó là cái cách như hồi nãy giờ mình tính. Đó là phân tích từng phần. Tính từ cái phần nhỏ, từ mấy trăm gram nhỏ, tính dần lên tổng số.
Rồi thử kết quả cái phép tính này các bạn. Nó là 1,4 nhân 85 ngàn bằng đây 119.000. Thì đó là cách 1. Còn cách 2 là nhảy số luôn. 1.4 nhân 85.000. Cái thuận lợi là con số này có thể nhảy luôn số 4, tức là gấp đôi 2 lần. Vì nó 100g, ở cho nên 100g là nó có 8.500 thôi. 8.500 thì gấp đôi lên một lần 8.500, gấp đôi lên là thành 17. 17 gấp đôi lên là bằng 34. Như vậy 0,4 kg này nè, 400g này nè là bằng 34.000. Đó, và 1 kg thì nó bằng 85.000. Đó là cộng nhảy số ra luôn, 119. Đó, như vậy cách tính nhẩm của cái bài toán này cũng là tính cái phần nhỏ trước, phần 400g trước. Nhưng mà tính bằng cái phương pháp là gấp đôi, tính 100g, 100g là 8.500. Thì gấp đôi lên 200g là được 17. Ở đây gấp 4 thì gấp đôi lên lần nữa thì 400g nó 34.000. Đó, cộng thêm ký 85.000 nữa. Đó, 34 cộng 5 là 39, cộng thêm 80 nữa là 101. Vậy là 119.000. Đó. Rồi như vậy từ bài toán vừa rồi thì sẵn đây hôm nay chúng ta nghiên cứu thêm cái mẹo số 4. Đó là một số nhân 4. Đó thì rõ ràng như vậy chúng ta sẽ hình thành được cái mẹo một số nhân 4. Thì chúng ta sẽ có cái mẹo là gấp đôi số đó lên 2 lần. Xong. Đó. Ví dụ là chúng ta có cái số 18 này, nhân 4. Thay vì nhân thì cũng được. Thì chúng ta gấp đôi lên. 18 gấp đôi lên nó sẽ là 36. 36 gấp đôi lên cái nữa thì chúng ta sẽ có 72. Rất là nhanh. Hoặc nhờ một cái số lớn hơn, một cái số bất kỳ nào đó lớn hơn. Ví dụ như 48 đi. Nhân 4. Gấp đôi 48 này chúng ta có được 96. Và gấp đôi cái 96 chúng ta sẽ có số 192. Thử lại coi, cũng cần phải kiểm tra. Đây 192 các bạn. Rồi, từ công thức trên thì chúng ta sẽ tự tư duy ra một cái công thức khác. Đó là một số nhân 8. Đó. Thì chúng ta sẽ gấp đôi 3 lần. Còn một số nhân với 16 rõ ràng chỉ cần gấp đôi số đó lên 4 lần là nó sẽ ra kết quả của số nhân 16. Nhưng ở đây chúng ta ví dụ tới cái số 8 thôi nha. Đó, ví dụ chúng ta có số 125 nhân 8. Đó. Thì lần gấp đôi đầu tiên chúng ta sẽ có 250, 250. Lần gấp đôi thứ hai chúng ta sẽ có 500. Và lần gấp đôi thứ ba chúng ta sẽ thành 1000, số 1000. Rồi, thử kết quả phép tính này nha. 125 chúng ta nhân 8 sẽ bằng đó 1000. 125 gấp đôi lần đầu tức là nhân 2 chúng ta sẽ bằng 250. Tiếp tục gấp đôi lần thứ hai nhân 2 chúng ta sẽ bằng 500 và tiếp tục gấp đôi lần thứ ba chúng ta sẽ có kết quả 1000. Đó. Để chúng ta hình dung ra như vậy. Và theo cái nguyên tắc này thì chúng ta thấy là nếu nhân với 16 thì chúng ta sẽ gấp đôi 4 lần. Như vậy ví dụ ở đây đơn giản ha. Nếu cái số này là 125 mà nhân với 16. Đó thì theo nguyên tắc gấp 4 lần này chúng ta sẽ có 2000. Kết quả như vậy. Còn video hôm nay thì xin phép kết thúc ở đây. Rất cảm ơn các anh chị các bạn trong cái thời gian qua đã xem, trao đổi ý kiến để
ủng hộ kênh Mèo Hay. Xin cảm ơn rất là nhiều. Rồi, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye bye.